Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 189, sau khi Vương Lâm biết được cách hóa giải ma oán, anh ấy liền để nó bay về phương xa hóa phàm, sống một kiếp người thường tình. Không lâu sau, cảnh tượng bây giờ đã hiện ra ở một ngôi làng nhỏ, bên cạnh một dòng sông có mấy đứa nhỏ đang chơi đùa. Bất chợt, một tên nhóc nói: "Vương Bình, ngươi nên đi đến Kỳ Liêm Phong hít một ngụm xương đi, đảm bảo trong 10 năm ngươi sẽ không sinh ra bệnh tật gì." Nghe vậy, đứa trẻ kia liền vui vẻ nhìn mấy người bạn đáp: "Chu đại ca, ta lát nữa trở về sẽ nói với cha ta, để cha mang ta đi xem thế nào." "Thôi đi, hiện tại sương mù trên Kỳ Liêm Phong cũng chưa xuất hiện, hay là ngươi theo ta học võ nâng cao sức khỏe đi." Lời cậu nhóc này vừa dứt thì từ trong làng, những tiếng kêu gọi từ các gia đình truyền ra: "Đã tới giờ ăn cơm rồi." Cuối cùng, cậu nhóc này chỉ đành nhìn mọi người thở dài nói: "Được rồi, hôm nay võ lâm đại hội kết thúc, chờ cơm nước xong xuôi, chúng ta lại mở lại." Dứt lời, nhóm mấy đứa trẻ tản ra. Cứ thế, đứa bé trai có tên Vương Bình kia cũng phải hướng về trong thôn đi tới. Đang đi, một vị đại hán nhìn thấy đứa bé liền cười nói: "Phương tiểu tử lại đi cùng với tiểu tử nhà ta, mở cái gì gọi là võ lâm đại hội phải không?" Đứa bé ngượng ngùng gật gật đầu nói: "Chào chú thúc thúc." Thế vậy, đại hán xoa đầu đứa bé nói: "Quả nhiên là đứa bé ngoan, ngươi đang đi về nhà phải không? Đi thôi, ta tìm cha ngươi bàn bạc chút chuyện." Nghe vậy, đứa bé vội vàng gật đầu, mang theo đại hán đi về hướng nhà mình. Không lâu sau, bên ngoài một căn nhà đơn giản, đứa bé chạy mau mấy bước đi vào, trong miệng hô lớn: "Cha, chú thúc thúc đến này." Nghe thế, từ trong ngôi nhà, Vương Lâm với tướng mạo bình thường đi ra, hai tay để cái chốt ra khỏi phòng hắn, mỉm cười nói: "Chu đại ca, hôm nay thu hoạch không tồi." Quả nhiên may mắn, hôm nay vừa lên núi đã bắt được con trơn lộc này. "Phương huynh đệ, tiểu tử nhà ta 2 năm nữa ta chuẩn bị lấy vợ, phòng của nó còn thiếu đồ đạc bài trí, phải phiền tới Vương lão đệ rồi." "Không sao, Chu đại ca cứ yên tâm." "Được, con trơn lộc này đặt cọc trước vậy." Nói xong, vị đại hán liền ôm quyền rồi xoay người rời đi. Hắn vừa mới rời đi, đứa nhỏ trên ghế lập tức nhảy xuống, bước nhanh tới chỗ con trơn lộc. Sau đó, cậu nhóc nói: "Cha, chú thúc thúc này thật lợi hại, một con trơn lộc như thế không ngờ cũng bị thúc ấy săn được. Trước qua lại xem, Bình Nhi, đã tới giờ con phải uống thuốc rồi. Cha, uống thuốc thật khổ." Thanh âm cậu bé vừa dứt thì Vương Lâm đã bưng một chén thuốc đến bên cậu bé. Nhận lấy chén thuốc, đứa nhỏ liền uống từng ngụm một. Sau khi uống hết, khuôn mặt cậu nhăn nhó vội chạy đi vì vị đắng của nó. Uống hết một chai la vi xua tan vị đắng, cậu nhóc mới hỏi: "Cha, khi nào Bình Nhi mới không phải uống thuốc nữa?" Đáp lại, Vương Lâm chỉ hiền từ nói: "Nhanh thôi." Nói rồi, ánh mắt anh ấy nhìn ra xa. Bất giác, Vương Lâm lẩm bẩm nói: "Đã 4 năm rồi, thôn Lạc Nguyệt và quê hương của ta rất giống nhau. Nếu năm đó ta chỉ là một thợ mộc bình thường, đời này liệu có phải chính là cảnh tượng như vậy?" Thanh âm vừa dứt, cứ thế, cảnh tượng chuyển về đêm. Trong căn nhà nhỏ, Vương Bình đã ngủ. Vương Lâm khoanh chân ngồi một bên, hắn đặt tay phải lên mi tâm của Vương Bình, địa quang lập tức lưu chuyển toàn thân. Nháy mắt sau, một đám hắc khí hình cầu nháy mắt đã xuất hiện, ngưng tụ trên da của đứa nhỏ. Dần dần, hắc khí này càng thêm nồng đậm, dưới sự lưu chuyển của điện quang, cuối cùng cũng thoát ra khỏi thân thể. Vương Lâm nhanh chóng nâng tay phải lên chụp lấy rồi bóp nát, khiến hắc khí tan biến. Xong xuôi nhìn con, Vương Lâm than nhẹ, kéo chân lên đáp lại cho đứa nhỏ, rồi chuyển thân đi ra khỏi gian phòng. Trong sân, ánh trăng chiếu lên người hắn khiến cho bóng dáng của hắn có chút cô độc. Nhìn trời, Vương Lâm nhẹ giọng lẩm bẩm: "Đã 5 năm rồi." Dứt lời, Vương Lâm hồi tưởng lại cảnh 5 năm trước, Vương Lâm tới nơi này dẫn theo một đứa nhỏ, hai người chọn ở đây để sống một cuộc đời bình dị. Tuy nhiên lần này đến đây, không chỉ có mỗi Vương Lâm, Tôn Thái cũng tới sống cùng với hai cha con. Tại bên trong thôn trang yên tĩnh này, tâm của Vương Lâm cũng dần bình an lại. Khi Vương Lâm đang suy nghĩ, từ bên ngoài sân truyền đến tiếng bước chân, một bóng dáng Tôn Thái tập tễnh dần dần đến gần rồi hỏi: "Đứa nhỏ ngủ rồi à?" Nghe vậy, Vương Lâm khẽ gật đầu, hắn không nói gì cả. Thấy vậy, Tôn Thái lại hỏi: "Ngươi tính bồi dưỡng đứa nhỏ này bao lâu?" "Chẳng bao lâu cả, chỉ là hết một kiếp người." "Ngươi không tính để nó tu đạo sao? Với tu vi của ngươi, đứa nhỏ này trên đường tu đạo sẽ dễ dàng đi rất nhiều." "Ta sẽ không để nó tu đạo, cả đời này sẽ không." "Tư chất của đứa nhỏ này tốt lắm." "Ta sẽ không để nó tu đạo." "Vĩnh viễn không. Bình Nhi đã trải qua rất nhiều chuyện, ta đặt tên cho nó là Vương Bình là vì hy vọng cả đời nó sẽ bình an như một phàm nhân bình thường. Việc tu chân từ nay về sau không cần đề cập lại nữa." "Thật không ngờ, ta Tôn Thái phiêu bạt một đời lại còn có thể có một nơi dừng chân." Nghe vậy, Vương Lâm nhìn lên trời cao, bất giác lẩm bẩm: "Trong chốn khói lửa bình phàm này, đạo tông của ta lại càng thêm viên mãn, thấu hiểu mọi thứ." Thanh âm Vương Lâm vừa dứt, hắn nhìn lên trời cao, cảnh tượng cũng liền thay đổi. Khi ánh sáng chiếu rọi, chỉ thấy ở tại căn nhà nhỏ, Tôn Thái đang cùng với Vương Bình chơi đùa rất vui vẻ. Chứng kiến cảnh tượng hai ông cháu nô đùa ấy, Vương Lâm bất giác nở một nụ cười hiền dịu. Và cứ như thế, thời gian như thoi đưa, 5 tháng trôi qua, xuân đi đông lại tới, đã qua 5 năm rồi. Lại thêm 5 năm, Vương Bình đã 10 tuổi, nhưng so sánh với những đứa nhỏ đồng lứa trong thôn khác, Vương Bình thoạt nhìn rất gầy yếu. Thế nhưng, có Tôn Thái bên cạnh, hai ông cháu chơi đùa rất vui vẻ. Trong cái giá rét, hai ông cháu mặc kệ mọi thứ cùng nhau nặn tuyết chơi đùa.
Tuy nhiên, trong lúc hai người chơi đùa vui vẻ thì từ trong nhà Vương Lâm lại đi ra, sau đó trên tay anh ấy cầm một bát thuốc nhỏ và đưa cho Vương Bình uống. Thấy thế, Vương Bình chỉ nhanh tay cầm bát thuốc lên và uống một hơi hết sạch, tựa như cậu đã quá quen với vị đắng của nó. Và cũng trong lúc cả nhà đang chơi đùa vui vẻ thì bất chợt bên ngoài có một người phụ nữ đi tới muốn gặp xin Vương Lâm. Thấy vậy, Tôn Thái hỏi nhỏ: "Bình Nhi, làm sao không đi với phụ thân ngươi, tới chơi với lão nhân này làm gì?" "Thái gia gia, người xem, Trương Thẩm Thẩm lại tới nữa rồi. Đứa nhỏ này, yên tâm đi, phụ thân người sẽ không đồng ý đâu." "Không chắc, Tôn gia gia nhìn xem, 3 năm qua Trương Thẩm Thẩm đã tới đây vài lần, ta sợ cha ta sẽ lấy vợ khác. Đừng lo lắng chuyện của phụ thân ngươi xem, bên ngoài Chu gia, nhị nha đầu hình như đang tới tìm ngươi thì phải." Nghe vậy, Vương Bình giật mình, cậu vừa ngẩng đầu nhìn ra ngoài sân thì một cô bé cất tiếng gọi: "Vương ca ca có ở trong đó không?" "Ta không ở đây, muội đi nhanh đi." Nói rồi, hắn đi ra sân, không thèm để ý cô bé bên ngoài. Tôn Thái nhìn tới đây, không khỏi mỉm cười, vẻ hiền lành càng đậm trong mắt. Thế nhưng, chứng kiến cảnh tượng ấy, từ xa Vương Lâm lúc này lại khác với Tôn Thái. Hắn cau mày, khuôn mặt không ngừng toát ra cái vẻ cười khổ. Thấy thế, bà mối từ phía sau Vương Lâm đột nhiên cất lời hỏi: "Vương gia huynh đệ, Bình Nhi cần có một mẫu thân, ngươi không hài lòng với người trong thôn sao? Việc này hay là quên đi." "Vương gia huynh đệ, ngươi tội gì phải vậy?" Lời bà ta vừa dứt, đúng lúc này Vương Bình đi tới, cậu ta trừng mắt liếc nhìn bà mối một cái, ngồi ở bên cạnh không nói lời nào. Mắt thấy bà mối còn muốn nói gì nữa, Vương Bình lớn tiếng nói: "Cha, con đói bụng." Thế thế, Vương Lâm nhìn bà mối cười: "Việc này coi như không có đi, ngươi không muốn cũng không thể cưỡng cầu được. Vương huynh đệ, ngươi nếu có coi trọng ai đó, nhất định phải nói với ta nha." Nói xong, bà mối quay đầu rời khỏi căn nhà nhỏ. Bà ta vừa đi, Vương Bình vội vàng lên tiếng hỏi: "Cha, người..." "Tiểu hài tử chớ nghĩ linh tinh, Trương Thẩm Thẩm của ngươi cũng là có ý tốt, tại đây uống thuốc đi, ta đáp ứng với con." Nghe vậy, Vương Bình vui vẻ cầm lấy bát, một ngụm uống hết chén thuốc trong thích thú. Uống xong, đứa nhóc nhìn Vương Lâm nói: "Cha, có Bình Nhi với người sẽ không cô độc, chờ Bình Nhi trưởng thành sẽ hầu hạ người mãi tới khi già." Nghe thế, Vương Lâm cười cười, hắn xoa đầu Vương Bình rồi đi ra khỏi nhà, rồi tiến về phía một chiếc bàn bắt đầu tạc tượng. Vương Bình đứng ở bên cửa sổ nhìn phụ thân, bất giác nó nhớ lại ngày đó, trong lúc vô ý, mình đã hỏi phụ thân, mẫu thân của mình ở nơi nào. Lúc ấy, vẻ mặt của Vương Lâm rất là kỳ quái, cảm giác như suy sụp. Kể từ đó, Vương Bình cũng không một lần hỏi về mẫu thân thân nữa. Mùa đông qua đi, gió xuân lại thổi tới, mang theo sự ấm áp gột rửa những mệt mỏi trong tâm hồn Vương Lâm. Ngôi làng nhỏ bình yên với tiếng đọc bài từ trường tư thục vừa dựng lên khiến những năm tháng tu đạo đẫm máu dường như chỉ còn là một giấc mơ xa xăm. Vương Lâm giờ đây không còn chấp nhất đuổi theo thiên đạo, hắn thu lại mọi thần thông, chỉ dùng tâm tình của một người cha để nhìn Vương Bình khôn lớn. Suốt 16 năm bình lặng ấy, Vương Lâm dường như đã quên đi hết thảy, chỉ trừ việc mỗi đêm lặng lẽ xua tan oán khí cho con. Thế nhưng chính trong sự lãng quên ấy, một cỗ cảm ngộ về sinh tử luân hồi lại vô thanh vô tức nảy mầm, ý cảnh có dấu hiệu thăng hoa từ sinh tử sang nhãn quả. Thời gian cứ thế trôi, 6 năm nữa lại qua đi. Vào một ngày mùa thu khi lá vàng rụng xuống, Tôn Thái đã đi đến tận cùng của Thọ Nguyên. Trên giường bệnh, lão nhìn thấy hai phụ tử Vương Lâm mà lòng tràn đầy an tường. Vương Bình giờ đã 16 tuổi, mang vẻ đẹp tuyệt thế thừa hưởng từ Liễu Mi, nhưng lại sở hữu đôi mắt đen trắng phân minh, tinh thuần của Vương Lâm. Cậu thiếu niên thông minh sớm đã nhận ra sự cung kính thầm kín mà Tôn gia gia dành cho cha mình, một sự cung kính vượt ra ngoài lễ tiết thông thường. Vương Lâm nhìn người bạn cũ giờ đã già nua, bình thản nói: "Tôn Thái, việc năm đó đáp ứng với ngươi, ta sẽ làm được." Nghe được lời hứa sẽ đưa cho cốt về lại quê nhà Ám Nguyệt Tinh, Tôn Thái mỉm cười mãn nguyện. Ký ức về vụ chi tiên giới mấy trăm năm trước lướt qua như một thước phim ngắn ngủi. Lão nhận ra sinh tử vốn dĩ chỉ trong gang tấc. Tôn Thái nhắm mắt xuôi tay, tử khí nồng đậm rồi tan biến vào hư không. Chứng kiến người thân thiết ra đi, Phương Bình không cầm được nước mắt, khóc thút thít gọi: "Tôn gia gia." Vương Lâm khẽ xoa đầu con, ánh mắt hắn hiện lên vẻ bình thản đến cực điểm. Bất giác, hắn lẩm bẩm nói: "Sinh tử luân chuyển, như mây khói lững lờ, chẳng qua là nhân quả tiếp nối, sau nhân gặp quả, nhân thành quả khởi." Thanh âm vừa dứt, cảnh tượng lại nhanh chóng qua đi. Bây giờ, hai cha con đã ở tại đám tang của Tôn Thái trên đỉnh một ngọn núi cạnh thôn Lạc Nguyệt. Trên tấm bia đá do chính tay Vương Bình khắc dòng chữ đơn giản: Tôn Thái chi mộ, ký danh là Nghĩa Tôn Vương Bình. Mối duyên giữa vị đại trưởng lão Thi Âm Tông năm xưa và hậu duệ của Vương Lâm khép lại bằng một nấm mồ đất ấm áp giữa lòng thôn nhỏ. Trong ngày đưa tang ấy, chỉ thấy Vương Bình không nấc, xung quanh hai cha con là rất nhiều người làng xóm thân thiết cũng tới đưa tiễn Tôn Thái về nơi chín suối. Cứ như vậy, Tôn Thái đã nằm yên dưới lòng đất về nơi an nghỉ vĩnh hằng. Nhìn về mộ của lão, trong đầu Vương Lâm cũng đang ngập tràn những suy nghĩ. Thời gian lại tiếp tục trôi qua, ít lâu sau, Vương Bình đã lớn hơn một chút. Bây giờ, Vương Lâm rốt cuộc cũng dạy con mình điêu khắc. Nhìn qua, Vương Bình bây giờ phong thái đã trở nên đĩnh đạc, làm việc gì cũng điềm tĩnh và cơ trí, kế thừa trọn vẹn vẻ điềm đạm của cha mình.
Vương Lâm vừa tỉ mỉ điêu khắc vừa dạy con rằng muốn trở thành tự sư thì phải dùng tâm mà hạ đao, khắc từng nét vào trí nhớ. Khi màn đêm buông xuống, dưới ánh đèn dầu leo lét, Vương Lâm cầm lấy pho tượng gỗ thô ráp mà Vương Bình vừa tạc, một hình hài tôn thái đang ngạo nghễ bấm quyết nhìn trời. Ông trầm mặc hỏi con, nghĩ được rồi sao? Vương Bình rốt cuộc cũng thốt ra nỗi lòng bấy lâu hỏi. Cha, vì sao cha không cho con học tập những pháp thuật tiên nhân mà Gia Gia đã lưu lại? Bởi vì cuộc sống tu đạo không thích hợp với con. Phụ thân, con sẽ không tu đạo. Nghe vậy, Vương Lâm khẽ gật đầu, sau đó xoay người chậm rãi tiến vào gian phòng nhỏ. Vừa đi, hắn vừa lẩm bẩm, ngoài trừ tu đạo, mọi việc trên thế gian này ta có thể cho con toàn bộ. Thanh âm vừa dứt, khoảng không lại một lần nữa qua đi. Ít lâu, chỉ thấy Vương Lâm và con trai đã cùng nhau xuất hiện ở tại một cây cầu. Rốt cuộc, Vương Lâm bây giờ đã không muốn cuộc sống của hai cha con gói gọn ở tại ngôi làng nữa. Hai người muốn cùng nhau chu du thiên hạ. Cứ thế, cảnh tượng hai cha con cùng nhau bước đi về phía xa cũng là cảnh khép lại tập 139. Liệu rằng tập tiếp theo 140 tinh nghịch sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!